Giờ các bạn nha, hôm nay mình xúc đến về một mẫu switch mới. Mẫu này là switch của bên hãng Atexac nhé. Mẫu này sẽ có 6 loại trục cơ. Trục cơ Blue Switch này. Mẫu này là mẫu gạo tiếng này. Bạn thứ hai là bạn gas switch, thuộc dạng in-ear nhé, gõ êm này. Còn Zeno switch, trục green nhé. Màu xanh nhạt này thì nó cũng là dạng clear nhé. Này, gõ êm, cực êm luôn. Trục wire switch cũng là dạng êm nhé. Mình ngắt cái cáp và các bạn nghe tiếng rõ hơn nhé. Đây trục blue switch nhé. Đó, nghe rất tanh luôn. Còn đây là trục wire switch mia này.